Xin kính chào tất cả các anh em nhé. Hôm nay em sẽ giới thiệu cho các anh em biết về con 10S Plus mới nhất của bên em trong 3-4 tháng này, đang rất hot. Một tháng anh em tiêu thụ khoảng 12 dàn. Một tháng cho đi 12 dàn. Tất các hệ thống mặt đích bằng nhôm tấm hết anh em nhé, nhôm tấm dày, bắt hệ thống bằng lục giác, bu lông lục giác. Đấy. Tại sao con này được gọi là con 10S? Vì nó là kèm cả máy thay dao nhanh anh em nhé. Đây. Đây bây giờ thì em sẽ phay con này cho các anh em xem. Nó tích hợp một con phay thay dao nhanh như thế này luôn. Đấy anh em nhé. Anh em nếu như này không mở lắp, đây mở lắp không mở được rồi, và ấn khẩn cấp này, mở lắp này. Đấy. Đây mở lắp thì anh em ấn nút thay dao này, thay dao. Thay dao có mấy giây là xong một con dao thôi. Khi ấn khẩn cấp rồi thì sang đèn thành màu xanh rồi thì không bao giờ mở lắp được, cũng không thay dao được anh em nhé. Anh em nhìn thấy chưa? Không mở lắp được, không. Ví dụ máy đang chạy không thể mở lắp thay dao được. Đẹp cô. Đẹp cô này. Và quay cho anh em đây. Fit ok nhá. Ok chưa? Fit nha. Fit nha. Ok chưa? Bây giờ em sẽ cắt phá nhôm sinh pha cho anh em xem nhé. Đây trong đây này. Đây là tại sao cắt, bây giờ em sẽ cắt phá đầu tiên cái nhôm. Cái khe này đã được thu nhỏ toàn bộ, khung này rất là chắc chắn rồi. Anh em phải chưa? Em vẫn khung rất là chắc chắn rồi. Nhưng mà em sẽ thu nhỏ khe, cắt hết cỡ. Đấy, bé bằng một thân lưỡi cắt thôi. Cho anh em xem. Bây giờ cho vào máy một đi, cắt cho giữa để cắt cả hai máy. Cắt cả hai máy luôn đi, cả máy kia nữa. Rồi bây giờ đấy, ấn capo đi. Capo đi.
Rồi, cắt đi. Từ từ thôi. Phát đầu tiên để cắt từ từ anh em nhé. Phá này thôi. Vì nhôm này là nhôm 8 ly mà. Đấy, ok không anh em? Bé đúng bằng một thân nữa luôn nhá. Đấy. Đấy. Đây là cuộc cho quay 45 độ đây em ơi. Cắt phá 245 độ đấy. 45 độ. Rồi, cắt đi. Nghe rất là bé nhá. Cắt nhôm dày 8 ly ok luôn. Cái này sinh pha thì có bảo có cắt được không? Đấy. Đấy. Hai không bao giờ coi bao giờ bị cuốn xuống đây nhá. Thay mới hoàn toàn nhá. Đây, ví dụ như đây con bản của nó đây này. Anh em nhìn này. Đây là nguyên bản của nó này. Đấy. Khe hở to bằng nhựa này. Đây. Đấy. Về tích hợp hết cả vào đây rồi. Thu nhỏ hết khe cắt rồi. Đấy, bây giờ cắt nhôm sinh pha cho anh em xem. Cắt nhôm sinh pha cho các anh em xem. Đây, có cả đèn nhá anh em nhá. 10S Plus đây này. Đây, có đèn cho anh em làm tối, ví dụ tối này. Đây có thước mét đây, bây giờ cắt xong em mới đo em kiểm tra bao nhiêu thì em mới bắn thước mét nhá. Đấy. Đấy, đây. Đây. Anh em làm tối để đèn rất là sáng nhá. Đấy. Bắn quắc luôn. Tối anh em nhìn vào kim và nhìn vào thước mét là được. Đấy. Rồi. Bây giờ sẽ cắt nhôm sinh pha cho các anh em xem nhá. Lấy cho một bát cho một cốc nước đi. Nhanh lên. Rồi. Cắt nhôm sinh pha cho các anh em xem. Đấy. Rồi. Đầu kia cho ra tí nữa đi. Cho đầu này, nhả đầu này ra tí nữa. Đây khóa dây vào hốt anh em nhé. Rồi. Tất cả hai máy chỉnh. Đấy, cái này chỉnh cao thấp của cây nhôm giống như máy nhập anh em nhé. Đấy. Những hệ thống tay siết giữ xi lanh là rất là chắc chắn nhá. Đây cho cái cốc vào đây để cho phun luôn cho anh em nhìn luôn, nó có hệ thống phun dầu làm mát. Để đấy. Cái này thì anh em có thể để ở bất kỳ nơi nào, treo một. Đấy, cắm cái này vào một cái chai nước ở đây. Nó sẽ tự phun dầu nhá. Đấy. Thôi rồi tí đã phun, tí cho phun xong. Cho kẹp đi. Tí cho phun dầu xong. Rồi cắt đi. Được rồi. Dừng đi, con nhanh em một tí nữa. Bạn nhẹ em một tí nữa. Lưỡi cắt nhôm phá này lên cho chậm, rồi chỉnh tiết lưu cho máy xuống nhanh hơn một tí nữa. Là được. Rồi, ok đây. Em đem cho vào rồi.
Đấy, anh em nhìn chưa? Đấy. Đây là nhôm sinh pha nhập khẩu 2 ly 2 nhá anh em nhá. Đấy. Rất là ngọt, rất là bóng nhôm nhá. Đấy. Làm sinh pha rất ok luôn nhá. Đo kiểm tra góc 45 độ cho anh xem nào. Đây đằng sau. Máy làm đảm bảo không khít thì không lấy tiền anh em nhá. Nếu không khít góc độ nhá. Không khít không lấy tiền nhá. Ok. Đấy. Không khít không lấy tiền. Đấy. Bây giờ thì cắt dầu cho anh em nhìn nhá. Cắt từng máy một. Bây giờ anh em muốn cắt máy một thì bạn sang máy một đấy. Chỉnh lớp này sang máy một đấy. Rồi, bạn sang máy một đây rồi. Đây cắt máy một cho anh em xem nhìn cho nó phun dầu, có hệ thống phun dầu làm mát nhá. Đây. Làm mát nữa. Đấy, anh em chỉnh to nhỏ theo ở cái van này nhá. Đấy, mát chưa? Đấy, hệ thống cho bền nữa. Cắm vào đây ạ. Đấy. Đấy. Máy 2. Bây giờ thử tiếp máy 2 cho anh em xem. Ví dụ đấy. Máy nào cũng có một hệ thống phun dầu làm mát tự động luôn anh em nhá. Khi cắt thì sẽ phun dầu nhá. Làm mát lưỡi đảm bảo độ bền cho lưỡi nhá. Rồi. Cắt đi. Anh em đã ăn cơm trưa hết rồi nhưng mà em vẫn đang làm video để cho anh em xem đấy. Cắm vào đây. Khóa vào to thì anh em khóa nhỏ vào. Cắt tinh pha rất là ok. Đấy. Và hệ thống này là làm bằng tay siết hết nha anh em nhá. Hệ thống dùng tay siết nhá. Những đồ giữ kẹp xi lanh rồi là bằng nhôm hết nhá. Những tay này rất là làm đồ rất là đồ kỹ nhá anh em nhá. Ốc lục giác chìm trong này nhá. Toàn bộ lục giác hết nhá. Đấy. Khóa tay nhá. Có thêm bóng đèn nhá. Cái tay này có thể chỉnh theo độ cao thấp của nhôm nhá anh em nhá. Đấy. Đây bắt hết bằng lục giác nhá. Lục giác nhá. Đấy anh em nhìn thì biết hệ thống ở bên em làm nó rất là chắc chắn và đẹp nhá. Đây cánh cửa nhá. Đấy. Đấy. Và đây máy phay thì nó cũng có hệ thống phun dầu làm mát lưỡi nhá anh em nhá. Đấy. Cữ xoay dao, xoay cữ rồi xoay dao nhá. Có 6 cái cơ nhưng mà đây mới lắp có 3 thôi. Đấy. Em ấn khẩn cấp. Đây nhá, xong có một vòi xịt ở đây để vệ sinh nhá. Sau mỗi lần anh em làm cắt xong nhá. Vòi xịt đấu lối ra đây rất là nhanh và tiện nhá. Máy đây đang xếp ở đây ra chiều nay là lại đi hết luôn anh em nhá. Vâng, xin kính chào tất cả các anh em nhé. Cảm ơn các anh em đã xem video và đã ủng hộ, tất cả các anh em đã ủng hộ hàng của bên em nhé, cơ khí chế tạo xuyên giáp nhé. Vâng, có nhu cầu thì xin liên hệ hai số điện thoại 0973 631 568 và 0977 557 2784. Vâng, xin chào tất cả các anh em, chúc anh em một ngày làm việc thật vui vẻ. Xin chào tất cả các anh em nhé. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho anh em một con máy cắt 2 trong 1. Đó là máy cắt 2 đầu, xoay góc tự động, lưỡi 305, kèm máy phay đố thay dao nhanh. Do bên em lắp ráp, thi công lắp ráp
Con máy này rất là tiện lợi cho các anh em đầu tư vốn ít, nhanh thu hồi vốn. Đấy. Đấy. Bây giờ em sẽ cắt thử nhôm cho các bác xem nhá. Vâng. Các anh ơi, hóa dây bằng hơi nhá. Rồi. Rồi, ok. Kiểm tra góc cắt cho các bác xem đi. Nào. Đen xì nhá các bác nhá. Không nhìn đến một tí ánh sáng nào xuyên qua được nhá. Đâu đây đi. Đây ạ. Các bác có nhìn thấy gì không? Không nhìn thấy một tí ánh sáng nào xuyên qua nhá. Rồi, góc cắt rất là ok nhá. Chuẩn hơn cả máy nhập luôn. Máy nhập cũng không bằng luôn. Vâng, bây giờ sẽ phay đố cho các bác xem nhá. Mở khóa hơi đi. Rồi. Cắm hơi vào, cắm hơi vào. Đây là con máy bây giờ đến lượt phay các bạn. Rất đơn giản. Chỉ có 2 phút. Từ ra bác giới thiệu qua cho anh em xem nữa đấy. Thay dao nhanh. Đấy, tháo này ra là thay dao này, không phải dùng mỏ lết này, nhấc dao ra luôn này các bác này. Đấy. Ui nhờ, con này ngon đấy nhờ. Thay ra chỉ có mấy giây thôi. Đấy. Không phải dùng mỏ lết bạn đây à? Không phải dùng mỏ lết. Đấy. Đấy, đậu phun dầu nha bác, xịt dầu ở đây nhá. Rồi. Cái này là cái hãng gì ạ? Cứ à? xoay dao nhanh. Rồi bây giờ đóng các bạn ơi. Bây giờ bác phay cho anh em xem đi. Bật máy, bật máy. Máy tự động chạy về. Rồi mang cái kia ra đây anh ơi. Cây kia.
Rồi, mang lên cho. Đây là tí ba bia. Đó, tí ba bia các bạn. Rồi. Khít như chưa giờ được khít. Nào, qua bàn kia. Khít như vừa lấy vợ về. Bây giờ chúng ta luôn. Còn các anh Thả đây à, thả đây à. Nhiều vậy. Rồi, ok. Vâng. Đơn giản chỉ có vậy thôi các bác nhá. Máy rất là tiện, nhỏ gọn, giá cả hợp lý phải chăng. Vâng. Các bác có nhu cầu thì gọi đến số hotline của em ạ. Máy khung bệ rất chắc chắn này. Vâng, có thể thử. Xin chào các bác nha. Vâng, xin chào tất cả các anh em nhé. Xin chào tất cả các anh em yêu quý khắp cả nước, khắp cả mọi miền trên cả Tổ quốc. Hôm nay Cơ Khí Chế Tạo Xuân Giáp sẽ giới thiệu với các anh em một con máy cắt ra hai đầu. Một con S Plus thì đã ra được 3-4 tháng trước rồi, nhưng mà hôm nay con này là con phiên bản mới nhất của tháng 7 năm nay. Con này là con phiên bản mới nhất tháng 7 năm nay. Con này chuẩn bị tháng mai sẽ đi lên đường xuất xưởng. Giới thiệu qua với các anh em là những con này là con này, con mới. Em xoay góc tự động cho các anh em đây, em qua đây cho anh em xem. Con này là con motor từ 305 và motor là 1,1 kg. Motor từ anh em nhé. Con này là con lạnh. Con này đến 3 lần. Mới nhất thì sao? Mới nhất thì nó được trước của nó hôm nay đã được bằng cải tiến bằng thuốc lá luôn, toàn bộ bằng thuốc lá inox anh em nhé. Đặc biệt và nó có thêm cả một thước ở trên này nữa, mà hiện tại là đơn vị đầu tiên làm cho anh em để anh em có thể nhìn biết đâu. Đây, khóa tay một thôi. Anh em có thể làm cắt từ nhỏ dưới 30. Cắt thì khi cắt một đầu thì cắt hai đầu thì nó sẽ được 55 phân. Nhưng mà khi cắt đây có thước trên này nữa cho anh em có thể cắt một đầu sẽ nhỏ hết mức có thể cho anh em làm việc rất đơn giản đây. Cắt một đầu cho anh em xem như là có thể cắt những mỏng mà có thể lại 3940 rất đơn giản. Ví dụ như bây giờ cây nhôm này sẽ không còn là thì em sẽ cắt đây, cắt một đầu cho anh em xem nhé. Bây giờ cắt 51 đi, hay 50 đi. Đấy, cắt 50 cho anh em xem nhé. Đấy.
nghỉ việc luôn. Đấy, rất là bóng nhá. Đây 50 đúng không? đấy, Đây, 50 đây. 50 cm. Ok. Đấy. Chuẩn 50 luôn nha anh em nhá. Anh em có thể cắt rồi 40 30 đây anh em có cứ anh nhìn thế này một đầu chỉ này. Đây là một đơn vị đầu tiên đi đầu trong ngành chế tạo máy nhá. Đấy. Liên tục cải tiến cho các anh em nhé. Đấy, hệ thống kẹp ngang. Bây giờ em sẽ cắt bản sinh pha 14 phân cho các anh em xem nhá. Đấy ạ. Đây, cắt bản nhôm 14 phân cho các anh em xem. Bản to nhất của sinh pha lên. Đấy, hệ thống xi lanh kẹp rất là chắc chắn. Đấy, đây cắt bản 14 phân cho anh em xem đây. Từ nhá. Khi nào đây bây giờ đây con nút này vừa lấy ở giữa thì nó quay sang máy 1 thì nó là cắt máy 1 anh em nhá. Đấy ạ. Bây giờ để giữa thì cả hai máy. Và ta bây giờ quay cắt máy 2 thì bây giờ sẽ cắt máy bên này. Đầu bên này. Và đây là có đèn đây. Đấy, đèn chỉ trước anh em nhé. Đây. Đèn. Đấy. Anh em phố có thể làm việc. Đấy, bây giờ em sẽ cắt một đầu máy bên này bản sinh pha nhôm nhập khẩu bản rộng nhất, bản 14 phân cho các anh em xem. Đấy, chỉnh cái kẹp này chỉnh theo Đây chiều cao thấp của cây nhôm. Đấy anh em nhìn này, giữ rất chắc chắn nhé. Đấy. Yên tâm luôn, dùng con này thì anh em yên tâm là bền. Đấy, motor rất êm. Rồi, đấy. Anh em nhìn rõ chưa? Đấy. Đấy, cắt cho sinh pha bản 14 phân rất là ngọt luôn. Đấy, bây giờ có thể kèm thuốc nóng vào cho anh em xem. Đấy, anh em này. Đấy, đây kiểm tra thuốc góc 45 độ. Rồi. Chuẩn luôn anh em nhé. Đấy. Cắt nhôm sinh pha bản 14 phân ngọt lừ luôn nhé. Đấy. Rồi, bây giờ sẽ phay luôn bản đố. Đây là bản đố giữa, bản đố 14 phân. Bây giờ sẽ phay cái bản đố ngang 14 phân cho các anh em xem luôn. Đấy. Phay luôn anh em nhé. Đây là kết hợp một con máy phay dao nhanh luôn anh em nhé. Một con 10S Plus. Nên là tại sao 10S Plus? Bởi vì nó là sao ạ? Nó là kết hợp con máy thay dao nhanh đây này luôn. Tích hợp cho rất con này thì đấy, đây thay dao này. Đấy. Rút dao vào, thay dao ra vào trong vòng có mấy giây thôi. Đấy, anh em nhé. Đấy. Rồi, đây khi đèn ở chế độ màu đỏ này nhá thì anh em mới có thể thay dao được. Đấy, mới thay dao được, mới mở lắp được. Đây, mở lắp này, đây là mở lắp này, mới mở lắp được. Còn khi mà anh em muốn phay nhôm ấy thì nó ở xoay này, anh em ấn khẩn cấp, xoay khẩn cấp thì đèn ở chế độ chuyển sang màu xanh này thì không mở lắp được nhá anh em nhá. Đấy, không mở lắp này, đây mở lắp này, không mở lắp này, lắp không mở này, không thay được dao này. Đấy. Phải bắt buộc phải chuyển sang chế độ màu đỏ. Bây giờ sẽ phay nhôm cho anh em xem này. Đây. Vâng, phay đi em. Đấy. Đấy, kẹp phôi này. Đấy, kẹp phôi này. Đây. Phay này. Đây phay nhá. Đây là phay không dầu anh em nhé. Phay không có dầu đâu. Đấy, soi bắn ra vào. Phay không dầu anh em nhé. Đấy. Không dầu làm mát nữa. Phay ngọt lừ luôn.
Tự về nhá. Đấy, khi về, khi nhôm về rồi anh em tháo đây, mở kẹp ra, thay đầu khác vào, anh em phay liên tục. Đấy, lại kẹp thay vào lại kẹp. Đấy, không phải tắt máy nhá. Đấy, Motor vẫn chạy này. đấy, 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 lại thay đây. Đấy, khi nó chạy à, khi là phay à. Đấy, đây là nút tăng giảm tốc độ nhanh chậm nha anh em nhá. Đấy, tăng. Đấy, nó lại tự về. Lại hồi về. Đấy. Hồi về thì sao ạ? Đấy, xong lại cứ thay con khác vào. Đấy. Và không phay nữa thì chúng ta ấn ạ, chúng ta ấn đây. Không phay nữa là xong. Đấy. Bây giờ đây. Đây, anh em nhìn nhá, đấy. Vừa phay sang đây. Đấy, mặt kia. Dựng đứng lên, dựng đứng lên, dựng đứng lên. Đứng lên. Đặt đây. Đấy. Ok nhá. Phay bản nhôm sinh pha 14 phân nhập khẩu nhá. Đấy. Vừa cắt hết bản máy vừa cắt hết bản rộng 14 phân. Vừa phay hết bản 14 phân luôn. Thế là còn điều gì anh em còn mong muốn điều gì hơn với con máy này? Riêng con máy là con máy chạy từ nhá. Con máy này nặng gấp 3 lần con máy từ trước đến giờ đây. Những dòng máy này. Đấy. Những dòng máy bên kia. Đấy. Con này rơi vào tầm 70 cân. Đấy. Rất là nặng, rất chắc chắn. Con này dùng đến anh em dùng bền đến lúc anh em nghỉ việc luôn. Đấy. Ở đây bây giờ có thể thay dao, có thể thay dao rất là nhanh. Đây. Đấy, anh em. Đấy là thay, bây giờ có thể là thay lưỡi PMA vào chẳng hạn. Đây. Đây, PMA kìa. Đấy. Đấy. Thay dao rất nhanh. Đấy. Sinh pha PMA tất cả các loại hệ nhôm nhé anh em nhé. Đấy. Đấy. Đấy, em gài cá vào. Đấy. Rồi bây giờ quay cữ đi, có thể phay phay luôn cho anh em xem. Đây. Đấy, xoay cữ nhá. Đấy, xoay cữ vào cữ. Đây có chữ PMA này. Đấy. Anh em có vừa xong có chữ sinh pha này. Đấy, khung bao khung cánh PMA, khung bao khung cánh anh em thay dao để anh em xoay sang cữ đấy. Dao nào thì cữ đấy nhá. Đấy, xoay về đúng này về cữ hướng về thế này, xong là anh em vặn con ốc là xong. Đấy. Con này là con vua cắt sinh pha anh em nhé. Được rất nhiều anh em tin tưởng và sử dụng từ trước đến giờ. Đấy, và con này cái phiên bản đầu tiên có thước kẹp bằng inox và thước ở trên này nữa, thước cũ ở trên mặt này đấy. Là đơn vị đầu tiên đi đầu làm cho anh em. Bây giờ sẽ phay nhôm PMA rồi anh em xem.
anh em nhìn đây, đây nhôm phay xong bóng lơ, anh em đã nhìn lưỡi phay này đấy. Bóng lơ luôn đấy. Đây bây giờ hướng vào cho anh em xem đấy. À. Ok không đấy. Đấy, ui. Đấy, anh em đấy, ui. Dừng dưới hả lắm. À, vẫn đang quay chứ, vẫn đang quay, ok đó. Rồi, quá là ok nhá. Bây giờ xin giới thiệu lại cho anh em một lượt nữa nhá. Đây là con máy 10S Plus, nó tích hợp máy thay dao nhanh, rất tiện cho các anh em xưởng nhỏ xưởng lớn. Và con lần này em sẽ cải tiến lên và con máy to khủng bố này thì nó làm cho anh em thật là xưởng thật là lớn, thật là lớn luôn. Có hệ thống thêm 2 xi lanh kẹp, 2 xi lanh kẹp ngang ở dưới, rất chắc chắn nhá. Đấy, rất chắc chắn, nên giữ nhôm rất là chắc chắn. Đây, tất cả đều chỉnh được, đều gia công rất là chi tiết nhá. Đấy, vâng. Tháo ra, tháo kia ra cho anh, tháo dây vào ra. Đấy, sao nữa? Và nó có thêm hệ thống gì ạ? Hệ thống thước, thước lá kẹp inox. Khi cắt nhỏ thì có thể cắt một đầu, và là sao ạ? Là đơn vị đầu tiên trong nghề chế tạo máy. Anh em có thể di chuyển cây nhôm theo tùy ý của mình và cắt con đầu máy bên này. Khi anh em quay về máy một đấy, và anh em có thể cắt nhỏ hết cỡ đấy, anh em nhé, rất đơn giản đấy, rất chắc chắn đấy. Máy thì dùng dòng lại giới thiệu cho anh em một gọi là motor từ và motor ở ngoài đấy. Motor ngoài, motor này dùng thì anh em yên tâm về một tí mốt, yên tâm về độ cắt của nó, về cả lưỡi em bao cắt sinh pha luôn đấy. Rất là chắc chắn. Con này là con ngày mai sẽ đi Bắc Linh. Đây, anh em nào có nhu cầu thì liên hệ với cơ khí chế tạo Xuân Giáp. Số điện thoại là 0973631518, 0975572784, 2 địa chỉ 398 Nghĩa Linh, Nguyễn Tái, 362 Điện Biên. Vâng, vậy thì xin chào các anh em nhé. Có rất nhiều dòng cho anh em lựa chọn nhé. Đấy ạ. Đấy ạ. Ở đây, đúng rồi, con đấy chưa lắp giá đỡ. Giá đỡ thì ở trong này. Cắt nhôm trong khoảng hơn 2 mét có thanh đỡ này. Đấy, có rất nhiều dòng cho anh em lựa chọn nhé. Đấy, hợp lý giá nhất, máy được nhiều đơn máy bán chạy nhất trong thị trường trong mấy tháng vừa qua. Một tháng 20 dàn. Vâng, vậy thì xin chào anh em nhé. Có gì anh em nhu cầu sẽ liên hệ cho số điện thoại nhá. Xin chào anh em, hôm nay giới thiệu anh em đây em chuyển sang màu này. Màu này là màu xanh dương, xanh bầu trời. Màu này để cho anh em hướng tới mặt trời, hướng về trên trời. Hôm nay anh em có hôm nay ngày mai sẽ chuyển con này đi Răng Thít nhá. Anh em nào có tiện chuyến chở gió thì
alo cho em nhá. Siêu phẩm đấy ạ, siêu phẩm bán chạy nhất trong các tháng qua. Ra hết cả mình nghe nhá. 10S và lút màu xanh dương rất là đẹp, màu xanh xanh nam. Đây là từ bây giờ phiên bản bên em sẽ thay vào màu này. Đây con khủng bố này nữa. Ok. Cắt tiếp luôn. Cắt tiếp luôn. Cắt một gì? Cái đồ này. Cắt tiếp nào. Xoay góc tự động à? Đấy, bật xoay góc tự động cho anh em xem luôn. Tiếp đi. Cắt vuông được. Cắt vuông, xoay vuông. Xoay cắt vuông lên. Cắt lên. Máy rất khỏe anh em nhá. Motor từ nhá, cắt rất ok. Rồi. Đấy, anh em nhìn thấy chưa? Lên thẳng lưỡi. Coi vẫn nằm im về đấy. Thấy chưa? Đấy. Cắt tiếp. Đây. Đấy. Tức là lưỡi không rung, không lắc, máy không lắc này nên là coi vẫn còn không đổ nhá. Khi cắt xuống lên vẫn thẳng tắp, không. Đấy, coi vẫn nằm im đây nhá anh em nhá. Đấy, anh em nhìn thấy ok không? Đấy. Cắt cho anh em một phát nữa. Bỏ tay. Bỏ tay đi. Cắt đi. Cắt cho anh em nhìn một lần nữa. To tí. Đấy. Đấy, ok nhá anh em.